Anh D, năm 7 tuổi, anh là một công nhân xây dựng. Một ngày anh xuất hiện sốt 38 độ C. Với anh, sốt là một chuyện hết sức bình thường. Theo dân gian, anh tự cạo gió tại nhà bằng chìa khóa các vùng tay, chân, ngực. Tuy nhiên, 3 ngày sau vết rước ra vùng ngực sưng nề rồi đỏ và đau. Anh vẫn không giảm sốt. 2 ngày tiếp theo anh cảm thấy khó thở tăng dần, người mệt mỏi, sưng phù và nước tiểu ít dần. Anh buộc phải vào nhập viện. Anh càng ngày càng khó thở và khối vùng trước ngực sưng to, căng, rất đau. Anh được chụp CT phát hiện ổ áp xe 85 x 33 mm thành ngực phải có lan vào trung thất. Tình trạng của anh càng ngày càng nặng. Ngay lập tức các bác sĩ phải hội trần toàn viện để mổ dẫn lưu áp xe thành ngực và màng phổi phải. Sau đó anh phải thở máy và nhập khoa hồi sức cấp cứu. Vậy áp xe là gì? Một ổ áp xe hình thành khi da bị rách và khoảng trống này bị các vi khuẩn xâm nhập. Có khoảng 10 tế bào vi khuẩn trên mỗi tế bào người và chúng có ở khắp nơi trên bề mặt cơ thể. Do đó một vết xước trên da và là một lời mời chào đối với các vi khuẩn. Khi điều này xảy ra, hệ thống miễn dịch đáp ứng lại. Một trận chiến xảy ra và kết quả là hình thành mủ, một hỗn hợp gồm có vi khuẩn và tế bào chết. Để đáp ứng, mô giải phóng các cytokine và kêu gọi các tế bào bạch cầu đến giúp. Các tế bào bạch cầu đến đầu tiên sẽ tiêu diệt vi khuẩn, xử lý các tế bào chết. Khi tế bào miễn dịch thua, nó cũng chết và trở thành một phần của ổ mủ. Xung quanh các ổ mủ sẽ hình thành fibrinogen và bao quanh các cục máu đông và dần sơ hóa thành một màng bọc. Đôi khi fibrin còn đang trong các ổ mủ chia tách các ổ mủ nhỏ hơn trong các ổ mủ lớn. Mặc dù ổ mủ chưa xác chết nhưng nó vẫn có rất nhiều vi khuẩn sống trong đó và có khả năng gây nhiễm rất là cao nếu lan đến nơi khác, thậm chí nhiễm khuẩn máu. Áp xe gây triệu chứng viêm, sưng, nóng, đỏ, đau. Với áp xe trên da, đến một lúc nào đó ổ mủ sẽ vỡ ra và trào ra ngoài. Nhưng ở anh C gặp phải ổ áp xe sâu, điều trị thường bằng kháng sinh, nhưng kháng sinh cần phải tiếp xúc với vi khuẩn nhờ dòng máu để có tác dụng. Vì bên trong ổ áp xe không có mạch máu nên kháng sinh chỉ có thể vào bằng con đường khuếch tán. Điều này sẽ không có hiệu quả cao đối với các ổ áp xe lớn. Đó là lý do vì sao điều trị tốt nhất với ổ áp xe là phải rạch dẫn lưu ổ mủ ra. Anh C được phẫu thuật và quan trọng nhất là phẫu thuật phải triệt để cho tất cả các vách ngăn đều được loại bỏ đảm bảo không còn tồn đọng. Trong trường hợp anh D, dễ dàng nhận ra do anh cạo gió bằng chìa khóa và làm xước da nên đã tạo điều kiện cho vi khuẩn xâm nhập. Một vết xước nhỏ liệu có nặng nề đến thế không? Chúng ta chẳng ai từng xước da. Thật ra anh D có thêm nhiều tiền sử tăng huyết áp bỏ thuốc trong một năm nay, đái tháo đường 10 năm. Nay điều trị insulin tiêm, tự điều chỉnh tại nhà 10 đơn vị sáng và 10 đơn vị tối, lạm dụng rượu khoảng 100ml một ngày và đã từng bị viêm tụy cấp cách đây 20 năm do rượu. Đái tháo đường là một bệnh mãn tính nặng nề, nó khiến những người mắc bệnh khó liền vết thương và thường có những biến chứng nhiễm khuẩn như nhiễm khuẩn bản chân đái tháo đường. Đây là một kết hợp giữa tổn thương thần kinh và nhiễm khuẩn. Áp xe gây ra những triệu chứng sưng nóng đỏ đau và với áp xe trên da, đến một lúc nào đó ổ mủ sẽ vỡ ra và trào ra ngoài. Tuy nhiên ổ áp xe của anh D không đơn giản. Áp xe lan rộng, sâu và vỡ vào trong màng phổi trung thất, làm nhiễm khuẩn toàn bộ các cơ quan quan trọng trong cơ thể như tim và phổi. Có thể anh D còn đang nhiễm khuẩn máu. Như đã nói, nguyên tắc trong điều áp xe là phải giải phóng, dẫn lưu được ổ mủ. Vì vậy anh D cần ngay lập tức phẫu thuật dẫn lưu ổ áp xe thành ngực và màng phổi phải. Đây là một cuộc mổ lớn và bắt buộc đối với anh D. Các xét nghiệm trả về cho thấy gạch cầu là 19 mg trên lít, trung tính là 84%. Anh D sốt, CRP23 khẳng định tình trạng nhiễm khuẩn trong cơ thể. Tình trạng ngày càng diễn biến xấu, anh D không còn tỉnh táo, rối loạn ý thức, khó thở, huyết áp tụt 90/60 mm thủy ngân. Dù cho các bác sĩ đã bù dịch cho thấy anh đang bị sốc nhiễm khuẩn. Anh được đặt nội khí quản, thở máy và ngay lập tức để tránh tình trạng hôn mê, bảo vệ đường thở cũng như hỗ trợ hô hấp cho anh. Sốc là một tình trạng rối loạn tuần hoàn làm giảm tuyến máu cấp ở các mô. Sốc nhiễm khuẩn tức là có mầm bệnh vi khuẩn trong máu gây ra sốc. Các vi khuẩn này tiết ra nội độc tố và ngoại độc tố. Các chất này gây tổn thương mạch, giải phóng cytokine, histamine và các chất đông máu. Các chất viêm này làm mạch bị giãn, nước sẽ thoát ra ngoài lòng mạch giống như khí trong một cái lốp xe bị thủng vậy, dẫn đến tình trạng thiếu máu và thiếu oxy. Thiếu oxy toàn bộ cơ thể sẽ dẫn đến tình trạng suy đa tạng, thận bị suy khiến cho lượng nước tiểu bị giảm và phù. Thận có hai chức năng là bài tiết nước tiểu và nội tiết. Hãy tưởng tượng thận giống như một cái phễu lớn, máu đi qua và thận
giúp cơ thể giữ lại những thứ cơ thể cần, bỏ đi những cái thứ chất độc, sản phẩm dư thừa không cần thiết. Bình thường lưu lượng máu đến thận khoảng 1000 ml trên phút, chiếm từ 20 đến 25% cung lượng tim. Khi lượng nước trong cơ thể giảm, đương nhiên lưu lượng máu đến thận giảm, thận được lệnh giảm sự bài tiết nước tiểu. Lúc này nước tiểu ít dần và cô đặc lại. Nếu lưu lượng máu đến thận giảm mạnh, sự bài tiết nước tiểu có thể ngưng, gọi là vô niệu. Thận cũng cần oxy, cần được nuôi dưỡng. Khi lưu lượng máu đến thận giảm dưới 20%, bình thường tế bào thận sẽ bị thiếu oxy. Nếu lưu lượng giảm hơn nữa và kéo dài sẽ gây tổn thương hay chết tế bào. Tình trạng này không được chữa trị sẽ tiến triển đến suy thận cấp. Nguy hiểm hơn, khi huyết áp thấp, tất cả các cơ quan bị thiếu oxy và dẫn đến suy đa tạng. Xét nghiệm cho thấy ure 8,3, creatinine 138 cho thấy anh D đang bắt đầu suy thận do xấp nhiễm khuẩn. Các bác sĩ liên tục truyền dịch và theo dõi lượng nước tiểu cho anh. Mục tiêu quan trọng trong điều trị xấp nhiễm khuẩn là bổ sung lượng máu đến não và tim cũng như kháng sinh càng sớm càng tốt. Anh D được sử dụng 3 loại kháng sinh đồng thời, có khả năng bao phủ vì tình trạng nhiễm khuẩn nặng gồm meronem, vancomycin và metronidazole. Nhờ được điều trị đúng đắn và kịp thời, nhanh chóng sức khỏe anh D dần hồi phục các ngày sau đó. 2 ngày sau anh được rút nội khí quản. Tuy nhiên, các dẫn lưu ổ mổ vẫn còn ra dịch và anh vẫn cần dùng kháng sinh kéo dài với ổ áp xét sâu của mình. 14 ngày sau, tình trạng nhiễm khuẩn đã hết, anh hết sốt, các xét nghiệm cũng cho thấy phản ứng viêm trong cơ thể đã giảm đi. Sau khi dẫn lưu không còn ra mủ, anh được rút dẫn lưu và xuất viện. Xây xước da là một vấn đề bé còn con, tuy nhiên xây xước da mà gây nhiễm khuẩn tạo ổ mổ áp xe giống anh D thì không đơn giản một chút nào. Các bạn hãy cẩn thận, đừng coi nhẹ sức khỏe của mình và hãy khám sớm nếu có các dấu hiệu nhiễm khuẩn nặng như anh D. Các bạn không biết được anh D đã phải tốn bao nhiêu tiền và nguy hiểm đến tính mạng như thế nào chỉ vì vết xước do cạo gió bằng chìa khóa đâu. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Hãy luôn giữ gìn sức khỏe và tôi cũng mong các bạn luôn mạnh khỏe. Alo, các bạn tưởng đã hết video rồi đúng không? Xin chào mừng các bạn đến với chương trình Comedy và bạn sẽ lên TV, hoặc thỉnh thoảng tôi sẽ post một vài tin thú vị cho các bạn. Nhớ subscribe nhé. Bolus, đặt nội khí quản và thở máy cực kỳ khó chịu. Đương nhiên tôi cũng chưa từng bị cắm một cái ống nào như thế và các bạn cũng chưa từng. Tuy nhiên quan sát người bệnh đặt ống nội khí quản và thở máy, các bạn sẽ hiểu họ khổ sở, khó chịu như thế nào. Khó chịu vì một cái ống nằm trong khí quản mình, khó chịu vì không được thở bình thường mà phải thở theo cái máy đã áp đặt, khó chịu vì stress, căng thẳng. Vì thế hãy giữ gìn sức khỏe, đeo khẩu trang thì dễ dàng hơn về thở máy. Ok, hết rồi đấy. Subscribe đi, năn nỉ mà.